Bạn đang bước vào 24 giờ tàn khốc nhất trong lịch sử trái đất, ngày mà kỷ nguyên khủng long bị xóa sổ hoàn toàn. Nhưng điều chấn động nhất không nằm ở sức công phá của khối thiên thạch khổng lồ, mà là bằng cách nào, sau 66 triệu năm, các nhà khoa học lại có thể dựng lại hiện trường thảm kịch này chính xác đến từng phút. Từ một buổi sáng mùa xuân rực rỡ, những kẻ thống trị hành tinh bị đẩy thẳng vào lò thiêu địa ngục chỉ trong chớp mắt, kéo theo sau đó là siêu sóng thần, động đất và một mùa đông tăm tối tận thế. Chuyện gì thực sự đã xảy ra vào ngày hôm đó? Hãy cùng tua ngược thời gian. Phần 1. Cú va chạm định mệnh, khởi đầu của sự kết thúc. Hãy để tâm trí của bạn trôi ngược dòng thời gian, quay trở về thời điểm 66 triệu năm trước. Đó không phải là một thế giới xa lạ, mà chính là hành tinh thân yêu của chúng ta trong thời kỳ kỷ phấn trắng, một kỷ nguyên mà sự sống phát triển đến mức rực rỡ và vĩ đại nhất. Khí hậu lúc bấy giờ ấm áp hơn hiện tại rất nhiều, không có những trỏm băng lạnh giá ở hai cực và những vùng biển nông ấm áp bao phủ một phần lớn diện tích đất liền. Trên các lục địa, những khu rừng nguyên sinh xanh mướt trải dài vô tận là ngôi nhà của những sinh vật có hình thể khổng lồ nhất từng bước đi trên bề mặt địa cầu. Những đàn khủng long ba sừng Triceratops chậm rãi gặm cỏ, những con thằn lằn bay sải cánh rộng che khuất cả một góc trời, và tất nhiên, không thể thiếu những kẻ săn mồi thống trị tột đỉnh như khủng long bạo chúa với bộ hàm có thể nghiền nát mọi thứ. Chúng đã ở đó, sinh sôi, tiến hóa và cai trị trái đất trong suốt hơn 165 triệu năm, một đế chế tưởng chừng như bất diệt và sẽ tồn tại mãi mãi cùng thời gian. Thế nhưng, vũ trụ luôn chứa đựng những biến số tàn khốc mà không một sinh vật nào có thể lường trước được. Bầu trời ngày hôm đó vẫn xanh trong, vạn vật vẫn diễn ra theo một nhịp điệu bình thường, nhưng ở trên cao kia, ngoài không gian sâu thẳm, một bản án tử hình đã được định đoạt. Từ vành đai tiểu hành tinh xa xôi nằm giữa sao Hỏa và sao Mộc, một khối đá khổng lồ với đường kính từ 10 đến 15 km đang lao đi trong cõi hư không. Nó giống như một ngọn núi khổng lồ lơ lửng, một tảng đá chết chóc đang nhắm thẳng vào sự sống của trái đất. Khối đá này lao dít qua không gian với vận tốc lên tới 20 km/giây, tức là nhanh gấp hàng chục lần một viên đạn vừa thoát ra khỏi nòng súng. Ở tốc độ kinh hoàng đó, khoảng cách hàng triệu km bị thu hẹp lại nhanh chóng. Khi nó xuyên thủng bầu khí quyển mỏng manh của trái đất, ma sát khủng khiếp đã biến nó thành một quả cầu lửa chói lòa, sáng hơn hàng ngàn mặt trời cộng lại. Bầu không khí xung quanh nó bị nén lại đột ngột đến mức chuyển sang trạng thái plasma siêu nóng. Và rồi, điều tồi tệ nhất đã xảy ra. Nó đâm sầm vào vùng sầm uất nhất của trái đất, lúc bấy giờ chính là khu vực bán đảo Yucatan thuộc Mexico ngày nay. Khoảnh khắc va chạm chỉ kéo dài trong vài phần nghìn giây, nhưng năng lượng mà nó giải phóng ra thì vượt ngoài mọi sức tưởng tượng của nhân loại. Sức công phá của cú va chạm này lớn hơn hàng tỷ lần so với quả bom nguyên tử mà con người từng ném xuống Hiroshima. Nó tạo ra một hố tử thần sâu hoắm, có đường kính lên tới 180 km, hất văng hàng tỷ tấn đất đá, nước biển và cả vỏ trái đất ngược lên không gian. Sóng xung kích khổng lồ san phẳng mọi thứ trong bán kính hàng ngàn km, xé nát cơ thể của những con khủng long xấu số, ngay cả khi chúng chưa kịp nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Nhưng nếu chúng ta phân tích sâu hơn ở góc độ lịch sử và địa chất, điều đáng sợ nhất của thảm kịch này không chỉ nằm ở kích thước hay tốc độ của khối đá, mà chính là tính thời điểm và vị trí rơi tuyệt đối của nó. Đây chính là một sự kiện mà giới nghiên cứu gọi là trúng số độc đắc của vũ trụ, nhưng theo một nghĩa tồi tệ nhất. Giả sử ngày hôm đó, trái đất quay nhanh hơn một chút hoặc chậm hơn một chút, khối thiên thạch kia có thể đã rơi xuống biển sâu ở Thái Bình Dương hay Đại Tây Dương. Nếu điều đó xảy ra, nó có thể chỉ tạo ra một trận siêu sóng thần khổng lồ quét qua các vùng ven biển và phần lớn các loài khủng long sâu trong đất liền vẫn sẽ sống sót. Thế nhưng, nó lại đâm trúng ngay vùng biển nông Yucatan, một khu vực chứa đầy đá thạch cao và khoáng chất dầu lưu huỳnh. Lượng nhiệt khổng lồ từ vụ nổ đã lập tức nung chảy lớp vỏ này, giải phóng hàng tỷ tấn khí lưu huỳnh độc hại và bầu hóng bay thẳng lên tầng bình lưu của khí quyển. Chính lượng khí này đã nhanh chóng lan tỏa, che phủ toàn bộ quả địa cầu, chặn đứng ánh sáng mặt trời và biến trái đất thành một nhà kính ngập tràn khí độc. Khủng long thực chất không chỉ chết vì vụ nổ ban đầu, mà chúng chết vì một sự xui xẻo mang tính vũ trụ khi kẻ thù nhắm chúng ngay vào yết hầu hiểm yếu nhất của trái đất. Kết quả của sự kiện định mệnh đó là một bản danh sách tử thần dài dằng dặc. Chỉ trong một khoảng thời gian cực ngắn, 75% sinh vật sống trên hành tinh bị bốc hơi, chết cháy hoặc chịu cái chết tức tưởi vì ngạt thở và sóng thần. Kỷ nguyên hoàng kim kéo dài 165 triệu năm của loài khủng long bị chặn đứng hoàn toàn, không có cơ hội cứu vãn. Đế chế vĩ đại nhất từng tồn tại trên trái đất đã sụp đổ chỉ sau một cú va chạm. Điều này để lại cho chúng ta một sự suy ngẫm sâu sắc về vị trí của hành tinh mình trong hệ mặt trời. Rất nhiều người từng cho rằng hành tinh khổng lồ sao Mộc đóng vai trò như một tấm khiên trọng lực, truyền hút các tiểu hành tinh bay lạc để bảo vệ trái đất nhỏ bé. Nhưng trong sự kiện cách đây 66 triệu năm, chính lực hấp dẫn khổng lồ của sao Mộc đã vô tình bẻ cong quỹ đạo, hất văng khối đá tử thần đó và ném nó thẳng về phía chúng ta. Theo các bạn, đây chỉ là một tai nạn ngẫu nhiên, một sự trùng hợp đầy bi kịch của vũ trụ, hay trái đất thực sự có một cơ chế tự nhiên để nhấn nút tái khởi động, chủ động dọn đường cho những kỷ nguyên tiến hóa mới và sự xuất hiện của loài người?
Các bạn hãy chia sẻ những góc nhìn và suy luận của mình ở ngay bên dưới phần bình luận nhé. Tuy nhiên, cú va chạm tàn khốc đó, dù kinh hoàng đến đâu, vẫn chỉ là bề nổi của một tảng băng chìm. Thiên thạch rơi xuống nổ tung và hủy diệt mọi thứ, đó là sự thật. Nhưng bằng cách nào, những nhà khoa học hiện đại, những con người sinh sâu đẻ muộn hàng chục triệu năm lại có thể nhìn thấy rõ ràng cảnh tượng đó? Bằng cách nào họ có thể khôi phục lại bức tranh thảm kịch không phải theo từng năm, từng thế kỷ, mà là chính xác đến từng phút, thậm chí từng giây của ngày hôm đó? Phần 2, cỗ máy thời gian Tanith chụp lại khoảnh khắc tử thần. Trong nhiều thập kỷ, khi giả thuyết về một khối thiên thạch khổng lồ rơi xuống trái đất và quét sạch loài khủng long lần đầu tiên được đưa ra, giới khoa học đã phản ứng bằng một sự hoài nghi vô cùng sâu sắc. Làm sao một sự kiện xảy ra từ 66 triệu năm trước lại có thể được chứng minh một cách tường tận? Cuộc hành trình đi tìm sự thật bắt đầu từ hai cha con, nhà khoa học Alvarez, khi họ tình cờ phát hiện ra một lớp đất sét mỏng xám xịt nằm ẩn mình giữa các tầng địa chất. Điều kỳ lạ là lớp đất sét này chứa một hàm lượng iridium khổng lồ. Iridium là một kim loại cực kỳ hiếm trên vỏ trái đất, nhưng lại xuất hiện dày đặc trong các thiên thạch ngoài vũ trụ. Đó là manh mối đầu tiên, là dấu vân tay của kẻ sát nhân để lại tại hiện trường. Thế nhưng, đỉnh điểm của sự bùng nổ trong giới khảo cổ lại không nằm ở miệng núi lửa khổng lồ tại Mexico, mà nó nằm ở một nơi cách xa tâm trấn hàng ngàn km, một khu vực có tên là Tanith thuộc bang Bắc Dakota của nước Mỹ ngày nay. Tanith chính là một cỗ máy thời gian, một bức tranh hoàn hảo bị kẹt lại trong dòng chảy vĩnh hằng của lịch sử, lưu giữ trọn vẹn những gì đã xảy ra trong khoảng thời gian chưa đầy 1 giờ đồng hồ sau cú va chạm định mệnh. Khi thiên thạch đâm sầm vào bán đảo Yucatan, sóng xung kích dữ dội đã xé toạc lớp vỏ trái đất, tạo ra những trận động đất kinh hoàng, làm rung chuyển toàn bộ hành tinh. Tại khu vực Tanith, những rung chấn này đã kích hoạt một cơn sóng khổng lồ từ vùng biển nội địa, cuộn trào và quét ngược lên dòng sông tĩnh lặng. Hàng ngàn sinh vật, từ những con cá tầm, cá vây cung cho đến các loài khủng long nhỏ đang kiếm ăn bên bờ nước, đã bị cơn sóng bùn khổng lồ này ập đến và chôn vùi sống ngay lập tức. Nhưng chi tiết rùng rợn nhất và cũng là phát hiện mang tính bước ngoặt của nhân loại lại nằm sâu bên trong mang của những con cá hóa thạch này. Các nhà khảo cổ học đã tìm thấy hàng loạt những hạt thủy tinh tử thần to bằng hạt cát ghim chặt vào măng cá. Những hạt thủy tinh này chính là đất đá và vỏ trái đất tại Mexico bị nung chảy bởi nhiệt độ khủng khiếp của vụ nổ, bắn ngược lên tận rìa vũ trụ, sau đó nguội đi và rơi xuống trái đất như một cơn mưa rào rực lửa. Việc những hạt thủy tinh này kẹt sâu trong măng cá chứng tỏ một sự thật tàn khốc, những con cá này vẫn còn sống. Chúng đang há miệng ngáp nước và hít phải cơn mưa thủy tinh từ trên trời rơi xuống ngay trước khi bị lớp bùn đất chôn vùi mãi mãi. Toàn bộ quá trình bi thương này diễn ra chỉ trong vòng chưa tới 60 phút đầu tiên kể từ lúc thiên thạch chạm đất. Chưa dừng lại ở đó, công nghệ soi chiếu hiện đại trên các mảnh xương cá tại Tanith còn tiết lộ một bí mật đau đớn hơn rất nhiều. Các nhà khoa học đã phân tích những vòng sinh trưởng trên xương của chúng, tương tự như việc đếm vân gỗ trên thân cây, và phát hiện ra rằng thảm họa này đã xảy ra vào đúng mùa xuân. Dưới góc độ của một người nghiên cứu các sự kiện lịch sử và quy luật của tự nhiên, sự kiện tại Tanith giống hệt như một bức ảnh chụp lén sự phẫn nộ tột cùng của thiên nhiên. Sự trớ trêu và nghiệt ngã của tạo hóa nằm ở chỗ, mùa xuân vốn luôn được vạn vật tôn thờ là mùa của sự sống, mùa của sự đâm chồi nảy lộc, mùa của sinh sản và nuôi dưỡng những thế hệ mới. Thế nhưng, vào đúng cái khoảnh khắc rực rỡ nhất ấy, nó lại biến thành mùa của cái chết vĩnh hằng. Nó cho chúng ta thấy một bài học xót xa về tính chất mong manh của sinh mệnh. Dù cho bạn có là một loài sinh vật thống trị với lớp giáp xương cứng như thép, hay sở hữu những hàm răng sắc nhọn có thể xé xác mọi con mồi, thì khi đứng trước sức mạnh hủy diệt nguyên thủy của vũ trụ, tất cả đều trở nên vô nghĩa và yếu ớt đến thảm hại. Loài khủng long đã có 165 triệu năm để tiến hóa, đạt đến đỉnh cao tuyệt đối về mặt thể chất. Nhưng trớ trêu thay, chính sự khổng lồ và vĩ đại đó lại tự tay tước đi khả năng lẩn trốn của chúng. Chúng quá to lớn để có thể chui rúc vào các hang sâu, quá nặng nề để tìm nơi trú ẩn khỏi cơn bão lửa đang thiêu đốt cả bầu trời. Phát hiện tại nghĩa địa hóa thạch Tanith đã mang lại một kết quả vô tiền khoáng hậu cho nền khoa học nhân loại. Nó cung cấp bằng chứng đanh thép, rõ ràng và không thể chối cãi về ngày tận thế của kỳ phấn trắng. Nó không chỉ dập tắt những hoài nghi mà còn giúp chúng ta xác định được chính xác từng diễn biến trong khung thời gian đầu tiên, và thậm chí biết được thiên thạch đã rơi xuống vào mùa nào trong năm. Bức màn bí ẩn bao trùm suốt 66 triệu năm cuối cùng đã bị vén lên. Dù bằng chứng tại Tanith có sức thuyết phục đến mức nào, thì trong giới nghiên cứu khoa học, mọi thứ chưa bao giờ là một dấu chấm hết tuyệt đối. Đến tận ngày hôm nay, giới khoa học trên toàn thế giới vẫn đang chia làm hai phe tranh luận nảy lửa. Một bên đặt trọn niềm tin vào bằng chứng địa chất, khẳng định rằng khối thiên thạch khổng lồ kia chính là hung thủ duy nhất đã trực tiếp ra tay xóa sổ loài khủng long. Nhưng phe còn lại thì lại đưa ra một giả thuyết đầy thuyết phục khác. Họ cho rằng đế chế khủng long thực chất đã bước vào giai đoạn suy tàn từ trước đó rất lâu. Dịch bệnh hoành hành và hàng triệu tấn khí độc phun trào liên tục từ siêu núi lửa Deccan tại Ấn Độ đã bóp nghẹt hệ sinh thái, khiến loài khủng long trở nên cực kỳ yếu ớt, và khối thiên thạch rơi xuống Mexico chỉ đóng vai trò như một đòn kết liễu ân huệ cuối cùng mà thôi.
Vậy, nếu là bạn, khi nhìn vào toàn bộ thảm kịch này, bạn sẽ thuộc team tin rằng thiên thạch là nguyên nhân duy nhất, hay team ủng hộ thuyết âm mưu về sự suy yếu do núi lửa và dịch bệnh từ trước? Hãy chấm một cái ngay dưới phần bình luận và để lại quan điểm của bạn để chúng ta cùng nhau mổ xẻ vấn đề này nhé. Thiên thạch đã châm ngòi nổ cho một ngày tận thế rực lửa, quét sạch những kẻ khổng lồ thống trị trên mặt đất. Nhưng nếu những sinh vật nhỏ bé chui rúc dưới lòng sâu đã may mắn sống sót qua cơn bão lửa đầu tiên thì sao? Liệu địa ngục trần gian có dễ dàng buông tha cho chúng, hay một cơn ác mộng khủng khiếp hơn gấp ngàn lần đang trực chờ chúng ở những ngày và những tháng tiếp theo? Phần 3: Mùa đông hạt nhân, cú lật kèo vĩ đại của tổ tiên chúng ta. Sau khi cơn bão lửa ban đầu càn quét qua bề mặt địa cầu và những đợt siêu sóng thần dần rút đi, những sinh vật vô cùng may mắn sống sót chui lên từ đống đổ nát ngỡ tưởng rằng cơn ác mộng tồi tệ nhất đã kết thúc. Nhưng không, địa ngục trần gian chỉ mới thực sự bắt đầu. Khối thiên thạch khổng lồ không chỉ tạo ra một hố tử thần, mà nó còn ném hàng tỷ tấn tro bụi, đá vụn và bồ hóng từ các đám cháy rừng toàn cầu lên tận tầng bình lưu của bầu khí quyển. Lượng vật chất khổng lồ này nhanh chóng lan rộng và bao bọc lấy toàn bộ trái đất như một tấm rèm đen đặc quánh. Ánh sáng mặt trời rực rỡ mang lại sự sống bỗng chốc tắt ngấm. Bầu trời chuyển sang một màu đen kịt kéo dài từ ngày này sang tháng nọ, tạo ra một hiện tượng tàn khốc được gọi là mùa đông hạt nhân. Không có ánh nắng mặt trời chiếu rọi, nhiệt độ toàn cầu sụt giảm một cách thê thảm. Trái đất chìm vào một kỷ băng giá tăm tối, lạnh lẽo và tĩnh lặng đến rợn người. Nhưng hệ lụy tồi tệ nhất của việc mất đi ánh sáng mặt trời chính là sự sụp đổ dây chuyền của toàn bộ hệ sinh thái. Không có ánh nắng, thực vật không thể quang hợp. Những cánh rừng rậm rạp, những đồng cỏ xanh mướt vốn là nguồn thức ăn khổng lồ nuôi dưỡng vô số các loài sinh vật bắt đầu héo úa và chết hàng loạt. Khi lớp nền móng của chuỗi thức ăn bị đứt gãy, thảm họa lập tức ập đến với những kẻ vĩ đại nhất. Những loài khủng long ăn cỏ khổng lồ như Triceratops hay Brachiosaurus, với nhu cầu tiêu thụ hàng tấn thức ăn mỗi ngày, bắt đầu gục ngã vì chết đói. Thây xác của chúng nằm la liệt trên những vùng đất cằn cỗi. Và đương nhiên, khi những con mồi khổng lồ này biến mất, những kẻ săn mồi thống trị tột đỉnh như khủng long, bạo chúa T-Rex cũng không thể tránh khỏi kết cục bi thảm. Trong cơn đói khát điên cuồng, chúng quay sang tàn sát lẫn nhau, nhưng rồi cũng dần lụi tàn trong cái lạnh và sự tuyệt vọng của một thế giới đang hấp hối. Thế nhưng, chính trong sự diệt vong tàn khốc của những kẻ khổng lồ, một bình minh mới lại âm thầm ló dạng cho những kẻ nhỏ bé. Tổ tiên của chúng ta, những loài động vật có vú đầu tiên trên hành tinh, lúc bấy giờ chỉ là những sinh vật nhỏ xíu, mang hình dáng giống như những con chuột trù hay trồn hương. Trong suốt 165 triệu năm trước đó, chúng đã phải sống một cuộc đời vô cùng tủi nhục, chui rúc dưới những hang sâu tối tăm, lay lắt sống qua ngày như những chiếc bóng dưới gót chân vĩ đại của loài khủng long bạo chúa. Nhưng giờ đây, khi tận thế gõ cửa, chính sự nhỏ bé ấy lại trở thành tấm kim bài miễn tử. Những cái hang sâu tít dưới lòng đất đã bảo vệ tổ tiên chúng ta khỏi cơn bão lửa rực rỡ lúc ban đầu và cái rét cắt da cắt thịt của mùa đông hạt nhân. Quan trọng hơn, với cơ thể nhỏ bé, chúng tiêu hao rất ít năng lượng và hoàn toàn không kén ăn. Chúng ăn giun dế, côn trùng, nhặt nhạnh những hạt mầm còn sót lại dưới lớp tro tàn và thậm chí rỉa xác chết của chính những con khủng long khổng lồ đang thối rữa trên mặt đất. Nhờ sự kiên cường và khả năng thích nghi phi thường đó, tổ tiên của chúng ta đã sống sót, tồn tại qua khoảng thời gian đen tối nhất của lịch sử trái đất. Nhìn sâu vào tiến trình lịch sử này, chúng ta có thể nhận ra một quy luật tàn nhẫn nhưng bất di bất dịch của sự tiến hóa. Kẻ thích nghi tốt nhất mới là kẻ chiến thắng cuối cùng, chứ không bao giờ là kẻ mạnh nhất. Động vật có vú thời đó hoàn toàn không có sức mạnh cơ bắp, không có móng vuốt để chiến đấu, cũng chẳng có những bộ giáp xương vĩ đại để tự vệ. Nhưng chính kích thước khiêm tốn và khả năng ăn tạp đã cứu sống toàn bộ dòng dõi của chúng ta. Quá trình sinh tồn này là một minh chứng đanh thép cho thấy, trong bất kỳ một cuộc khủng hoảng mang tính sống còn nào, kể cả khi soi chiếu vào thế giới con người hiện đại của chúng ta ngày nay, sự linh hoạt và khả năng biết hạ mình xuống để sinh tồn luôn mang lại một sức mạnh vĩ đại hơn rất nhiều so với sự cứng nhắc, bảo thủ và sự cồng kềnh đầy kiêu hãnh. Khủng long đã quá to lớn, quá kiêu ngạo trên đỉnh cao của chuỗi thức ăn, để rồi khi môi trường thay đổi đột ngột, sự khổng lồ đó đã biến thành nấm mồ chôn vùi chính chúng. Khi bóng tối dần tan đi và ánh sáng mặt trời một lần nữa le lói chiếu rọi xuống trái đất, một thế giới mới đã mở ra. Kẻ thống trị cũ đã hoàn toàn bị xóa sổ, bỏ lại vô số những khoảng trống sinh thái khổng lồ. Và những sinh vật nhỏ bé trôi lên từ lòng đất đã nắm bắt lấy cơ hội ngàn năm có một này. Động vật có vú bắt đầu trỗi dậy, sinh sôi nảy nở, tiến hóa mạnh mẽ và dần phát triển về kích thước. Qua hàng chục triệu năm, từ những con vật nhỏ bé như chuột, chúng đã phân nhánh thành voi, cá voi, sư tử và đặc biệt là sự xuất hiện của các loài linh trưởng. Để rồi từ nhánh linh trưởng đó, đỉnh cao của quá trình tiến hóa chính là sự xuất hiện của loài người, của nền văn minh mà chúng ta đang có ngày hôm nay. Nghĩ đến điều này, chúng ta sẽ thấy có một nghịch lý vô cùng sâu sắc và đáng kinh ngạc. Toàn bộ sự tồn tại của loài người, tất cả những gì chúng ta đã và đang xây dựng, thực chất đều được đặt trên nền móng là hàng tỷ xác chết của loài khủng long. Thử nhắm mắt lại và tưởng tượng xem,
Nếu ngày hôm đó khối thiên thạch khổng lồ chỉ bay sượt qua bầu khí quyển trái đất một cách xít sao rồi đi vào hư không thì sao? Bạn nghĩ rằng bây giờ con người chúng ta có cơ hội tồn tại hay không? Hay vương quốc trái đất lúc này đang được cai trị bởi một giống loài người khủng long tiến hóa có trí tuệ siêu việt, đang lái xe, dùng điện thoại thông minh và xây dựng nền văn minh của riêng họ? Hãy bình luận những suy nghĩ điên rồ và táo bạo nhất của bạn xuống ngay bên dưới để chúng ta cùng nhau khám phá những kịch bản không tưởng này nhé. Chúng ta, những con người của hiện tại, thực sự đang nợ thảm họa diệt vong ngày hôm đó một mạng sống, một tấm vé để bước lên sân khấu của vũ trụ. Nhưng vũ trụ vốn dĩ lạnh lùng, tàn nhẫn và không bao giờ có sự thiên vị dành riêng cho bất cứ một giống loài nào. Lịch sử đã từng chứng kiến đế chế khủng long sụp đổ chỉ trong một tích tắc. Liệu sự tĩnh lặng của bầu trời đêm ngoài kia có phải chỉ là bề ngoài của một kịch bản diệt vong đang rình rập, chờ đợi một ngày để lặp lại tấn bi kịch đó một lần nữa với chính loài người chúng ta? Lời cảnh báo từ điểm mù vũ trụ. Khủng long thực ra chưa bao giờ biến mất hoàn toàn khỏi trái đất. Mỗi khi bạn nhìn thấy một chú chim nhỏ bé nhảy nhót bên hiên nhà hay một con đại bàng sải cánh oai vệ trên bầu trời, hãy nhớ rằng bạn đang nhìn thẳng vào đôi mắt của hậu duệ những kẻ từng thống trị thế giới, những sinh vật đã kiên cường vượt qua cánh cửa địa ngục của ngày tận thế. Thảm họa 66 triệu năm trước đã tàn nhẫn khép lại một đế chế vĩ đại, nhưng đồng thời lại trao cho tổ tiên loài người chúng ta một tấm vé vàng để sinh tồn và vươn lên làm bá chủ. Thế nhưng sự bình yên mà chúng ta đang có mong manh hơn bạn nghĩ rất nhiều. Ngay lúc này, vũ trụ bao la vẫn đang âm thầm chĩa hàng ngàn họng súng không gian về phía hành tinh xanh. Dù các cơ quan hàng không vũ trụ như NASA có sở hữu những hệ thống vệ tinh phòng thủ tối tân đến đâu, họ vẫn phải cúi đầu thừa nhận một sự thật vô cùng ớn lạnh: có những khối thiên thạch sát thủ tàng hình đang âm thầm bay đến từ hướng của mặt trời, nơi ánh sáng chói lòa đã làm mù hoàn toàn mọi hệ thống radar cảnh báo sớm của con người. Sẽ ra sao nếu ngày sáng ngày mai, khi bạn vừa thức giấc, một tảng đá tử thần dài 15 km bất ngờ lao ra từ chính điểm mù chết chóc đó? Nhân loại sẽ phản ứng như thế nào trong 24 giờ đếm ngược cuối cùng? Liệu nền văn minh rực rỡ của chúng ta có đi vào vết xe đổ bi thảm của loài khủng long, hay con người sẽ tìm ra cách bẻ gãy lưỡi hái tử thần của vũ trụ? Mọi kịch bản điên rồ và rùng rợn nhất sẽ được lật mở chi tiết trong video tiếp theo. Kịch bản tận thế của nhân loại, cái chết đến từ điểm mù.